Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Mở đầu trailer tập 220 Đấu La Đại Lục là hình ảnh sảnh chính của Giáo Hoàng Điện, Bỉ Bí Đông vừa mới trở về. Chợt nghe được những tin tức khiến nàng phẫn nộ, trợn mắt nhìn kẻ đang đứng trước mặt mình, vẻ mặt áy náy chính là Hồ Liệt Na. Tin tức xấu cứ từng cái chuyển đến. Ngay trước khi về đến Giáo Hoàng Điện, Bỉ Bí Đông đã biết được tin tức hai đại đế quốc đã tiến hành chiến dịch quân sự quy mô lớn, mục tiêu đánh đếm Võ Hồn Đế quốc, từ hai phía giáp công, đại quân áp sát. Được, tốt lắm. Nhìn bộ dáng, Thiên Đấu, Tinh La bọn họ vốn là có chuẩn bị mà đến, muốn tiến đánh ta khi ta chưa ổn định được. Giỏi a, ta muốn nhìn xem các ngươi dựa vào cái gì để chống lại quân đoàn hồn sư của ta. Nana, truyền lệnh của ta, triệu tập tông chủ thất đại tông môn. Tất cả các hồn sư sắp phong chức vụ từ giáo chủ trở lên đều đến đây nghị sự. Nếu bọn họ muốn đánh một lần là xong, ta đây sẽ thành toàn cho bọn họ. Lúc này, Đường Tam sau khi khôi phục lại tay chân cho cha mình đã cùng Tiểu Vũ trở về Thiên Đấu Đế quốc. Về đến Đường Môn, biết tin tất cả đã ra tiền tuyến, hắn viết một phong thư gửi đến Hạo Thiên Tông. Sau đó, cùng Tiểu Vũ đi đến chiến trường. Xa xa, Đường Tam cùng với Tiểu Vũ đã nhìn thấy được đại quân hành quân như long trời lở đất. Khí thế số trăm vạn đại quân mang lại vẫn là làm cho bọn họ có chút thừa người ra. Từ tình huống chớp mắt của Thiên Đấu Đế quốc cũng có thể tưởng tượng ra được tình hình của Tinh La Đế quốc bên kia. Trên mặt số lượng hồn sư, Tinh La Đế quốc có thể không bằng Thiên Đấu Đế quốc, nhưng quân đội của Tinh La về số lượng tuyệt đối nhiều hơn Thiên Đấu Đế quốc. Đấu La Đại Lục đã rất nhiều năm chưa từng xảy ra cuộc chiến tranh với quy mô lớn rồi, càng không có kinh nghiệm đối mặt với hồn sư quân đoàn của Võ Hồn Đế quốc loại này. Một trận chiến như thế này, kết quả như thế nào cũng không ai biết được, nhưng Thiên Đấu cùng Tinh La hai đại đế quốc lựa chọn thời cơ như thế này không thể nghi ngờ là thời cơ tốt nhất. Lần này, Đường Môn cũng gia nhập hơn 200 danh hồn sư trang bị vũ khí hạng nặng. Chính vì vậy, đích thân Hoàng đế Tuyết Băng đến doanh trại chỉ huy luyện tập. Theo sau chính là Cốt Đấu La, trước Phong Chí và Qua Long Nguyên Soái. Lúc này, tại Giáo Hoàng Điện nhận được tin triệu tập, rất nhanh, thất đại tông môn đã có mặt đông đủ, cùng với 3 người trong Hoàng Kim Nhất Đại tiến hành quá trình họp bàn chiến lược đối phó hai đại đế quốc. Đang lúc Đường Tam chìm trong suy tư, đột nhiên tinh thần lực của hắn khơi động một chút, ánh mắt nhìn về một phía, chỉ trong chớp mắt, một đạo bóng dáng như hư ảnh đã xuất hiện trong tầm mắt của hắn. Sau lưng có một cặp cánh nhỏ run rẩy, trực tiếp tập trung về phía vị trí của Đường Tam cùng Tiểu Vũ. Chứng kiến bóng người này cùng với phản ứng của hắn, Đường Tam không khỏi cười khổ nói: có thể tính hay không là ta đang vác đá đập lên chân mình. Tham báo của Đường Môn Mẫn Đường đệ tử trên chiến trường còn chưa phát huy ra tác dụng, đầu tiên đã đem tông chủ của mình bắt được. Ngoại trừ Mẫn Đường đệ tử có võ hồn là Tiêm Vi Vũ Yến ra, làm gì còn ai có thể có được một chiếc hồn sư trinh sát không trung với tốc độ nhanh, phản ứng mau lẹ như vậy. Rất nhanh, Đường Tam cùng Tiểu Vũ đã bị mấy chục phi hành hồn sư kia theo đuổi. Sau khi dễ như trở bàn tay chế trụ đám hồn sư này, Đường Tam trong miệng phát ra một tiếng thét dài, âm thanh cuồn cuộn vang tận trời xanh. Tiếng kêu hùng hậu mà trong sáng truyền đi xa xa, giống như là đại quân vô cùng vô tận. Một tiếng thét này dĩ nhiên truyền khắp xuống trăm vạn đại quân bên dưới, lan đến mọi ngóc ngách. Hơn nữa, âm thanh không hề có chút nào suy yếu đi, ngược lại càng trở nên ngày càng dâng cao lên. Sau tiếng thét đó, Đường Tam chỉ cảm thấy nguồn lực bản thân của mình trò sôi trào lên một chút, tiếng kêu thất thời trở nên ngày càng hùng hậu thêm vài phần. Không khỏi ngạc nhiên vui mừng phát hiện ra chính mình đã đạt được đột phá cực hạn, đã đạt 93 cấp. Bất chợt, một đạo kiếm khí màu lam khổng lồ phảng phất như muốn chia trời, rạch đất trong nháy mắt dâng lên đến tận trời cao. Kiếm khí kia phảng phất như muốn nối liền thiên địa, nương theo tiếng thét réo rắt, to dài kia thẳng hướng Đường Tam phóng đến. Đường Tam nắm ngang Hải Thần Tam xoa kích trong tay, đối mặt với quang mang xanh thắm kia, trường kích xoay nhanh một vòng, một quầng sáng kim sắc nhất thời phóng ra. Mà thân ảnh nhân kiếm hợp nhất đùng đùng sắc khí kia đang bay đến không ngờ lại chính là Kiếm Đấu La Trần Tâm. Ở phía dưới nghe được tiếng thét dài cùng với khí thế áp bức, Kiếm Đấu La vốn tưởng chính là vị cung phụng của Vũ Hồn Điện nên kích sát ra tay ngay khi còn ở trên mặt đất, đã tập trung công kích vào Đường Tam trên không trung. Chính vì sợ Đường Tam phát động công kích trên phạm vi lớn đả kích đại quân. Khi kiếm ý kia hóa thành vô số lưỡi kiếm sắc nhọn hướng phía Đường Tam phát động, hắn đã vận dụng kỹ năng đến từ hồn cốt, chính là Thái Thản Cung Thương Phá, mạnh mẽ đối chọi lại. Đương nhiên, Đường Tam hóa giải công kích của Trần Tâm cũng là không dễ dàng gì. Sau đó, chủ yếu vẫn là dựa vào Hải Thần Tam xoa kích. Hải Thần Tâm xoa kích là một thanh thần khí chính thức, đối với các loại khí võ hồn vốn là có tác dụng khắc chế. Mà ngay khi Trần Tâm chứng kiến được Đường Tam, sự cảnh giác cùng với áp lực nhất thời biến mất, thay thế bởi sự khiếp sợ cực độ. Hắn như thế nào cũng không thể tưởng tượng được kẻ có thể dễ như trở bàn tay hóa giải 2 lần toàn lực công kích của mình, dĩ nhiên lại là Đường Tam. Sau khi xuống phía dưới cùng Kiếm Đấu La nói chuyện, biết tin hắn trở về, Hoàng đế Tuyết Băng đích thân đến nơi đón hắn, đồng thời dẫn Đường Tam đến doanh trại chính chuẩn bị tiến hành một cuộc họp bàn. Đến đây thì cũng hết tập 220 Đấu La Đại Lục. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.